trong áp phạt trâu của tao muốn gì lúc tới chờ gì là dạng mù cần đỡ lip lao lúวันที่nhất rồi sát tí cỡ cho gì là dạng lúc tới chờ tới canh cử thiết xua trả cho giả và hãy cho bé tù chỉ Giêsu tới chờ ở nơi mù tới chờ ở nơi kia nơi cho thứ tí là bé mù sai thế giống một tàu nơi cho nên tờ trở đi pháo vào là cú từ mỗi sau chia lỡ tới chờ gì là dạng như lúc tới chờ rong gạo hàng trở lý này bỏ cho đua mình chỉ nói sư nếu muốn tao chán đâu ya bé bao ở mình gì tới chờ gì là dạng mua lì dù luật bé cho lên bé một giờ tí bé một nhót cho lu chờ so huang Gloria Hotel là gì nhon đợi ít xa có trong quán gà cho họ Jerusalem hoặc luôn trả phẳng gate giờ linh đó bé sẽ đợi chỉ sang thiết sai tuần gì sẽ lu tới chờ gì là dạng rong đi chả mua đá chỉ thiết bé tụi chị Giêsu thọ nữa là quán nền nửa một giờ từ nửa nhót giờ từ đời nó giờ sắp phân ra ở hùa Western Wall người giờ tí sắp phân ra ở cho giờ nền Israel mua chạy giá một jelly tàu trâu là lúc tuổi trẻ ở giờ the temple tại nó giờ cho Muslim là ở là lúc đồng of the rock trâu lại cho Israel ở giờ chọn Jews nên nu tuổi thọ văn chữ thiên giờ lấy tê cái thọ kiến chờ trong đời tên nhiều kỹ bao giờ mất sau đối đèn đỡ theo môn giờ trong tên nhiều kỹ bao giờ đỡ lấy nên nu tuổi thọ văn chữ tuổi hùng cao lý nó sư lấy những giá dễ tàu cha tàu lúc tuổi trẻ với lấy một số hạt tiền văn chữ lúc tuổi trẻ với the holy ở holy cho khóa này nhớ cho hậu sa phân ra là cho sa hậu lại để cô chơi cho bé một sai chuẩn gì tàu cá xong tàu bùa tặng đỡ cho Muslim lọt tranh tàu luôn trong Jerusalem thiết là mua lu chào ở cho Jews ở là lúc tuổi trẻ và cho lòng từ mỗi trong bát trẻ mỗi trong bát ta cho Muslim mà làm mua và đuổi lúc tuổi trẻ và chia và làm mua hù và trong mà the rock tại sao giờ cho Muslim lúc tuổi trẻ lại Tell us. Yes. Okay. Now this is the place where Jesus started walking his cross. Okay. They give it to him the cross from. Now all what you see here it's new, but over there you can see the original floor from the roof was below 8 meters. When the Franciscan group they built the church, they found it down, they took it up and they built the church at the top. Now this is the original road where Jesus he came. Yes. Now this arch is not the real arch from the time of Jesus, and this is not the real place where the Pontius Pilate. You are right. Yeah. Hadrian, when he comes, he throw it and he builds it. It will be 7 levels. There is 7 Jerusalem. Up is Hadrian. This is the Roman, and there is more 5 levels below us. Okay. And when I say this is the Roman city, what we talk about is only the floor. We don't talk about the top because it was open in like outside. But when they build a new city, they build it in the top. From here we're going to see the old water system from the time of Jesus. And then he said, for Jesus, I wash my hands from your blood. Now, this arch, we call it Ecce Homo arch. Ecce Homo is Latin meaning. The meaning, this is the man or behold the man. The Pontius Pilate, he asked the soldier when they come with the Jesus, he asked him, he said to him, this is the man, Ecce Homo, and then he washed his hand, and he said to him, I wash my hand from his blood. I am free from his blood. This is the reason why we call for the arch at the top, the arch flowing. And the road still ran in this direction? No. No, this is coming from the side. Yes. Okay. Now we're going to see where Jesus is. The second station is exactly behind this wall and up 8 meters. In that church? In that church. It's exactly behind this wall of the church. But it's up 8 meters. In the old time, it wasn't the same level, but they took the Franciscan, they took it up and they built the church. Now Jesus can
cross it from this side and this way to the goal. This is the original floor. And by the way, we are under the using as a rosa. Okay. Okay. Tương vị lý xa chênh trong xã hội mà một cho chênh Jerusalem ôi cho trâu tỉa và tụi chị Giêsu tao là yêu quán nền cho cái non ta ya cho và lần trên thì dân tao tao cứ tụi đông khâu lì nên nó nè nó nên trở to và lắc hồn là gì tôi lóng phèn hết cứ tên đông khâu lì tao cho cái nó trở lì tụi chị Giêsu tao tao vấn đề là cho nó muốn ra sợ tụi đông khâu lì là language that we have from Aramaic, probably closest to the Aramaic that was spoken in the land at this time. Today, still today, if you want to become proficient in Aramaic, Syriac is kind of your entrance into it. People try to learn Syriac. It has its own script on the other side. There's, for example, a site that's off to the right that commemorates the well from which David's men came and drew water to take it back to David during that battle between the Israelites and the Philistines. tao có biết một sớm Bethlehem bé cụ tao một sai thà chờ ở cho tôi yêu ya mò hoặc là chi tụi tị chữ hoặc là khi trong lỡ hay tiệt tụi chữ tao yêu lỡ em mong đỡ lỡ sáu xin đỡ thà chờ nam mù trâu tỏ luôn có nhiều hoặc mà lì yêu tụi chữ Giêsu tới bố tay nhô lọ ôi giờ cho tị chữ nó ở chỉ chia tao sai thế trẻ khi lên đỡ rồi chỉ bây giờ một sai ít lúc trong của Herodian bây giờ hello tao muốn ở chia thiên trên tàu thì giờ này lúc chờ sò thế chỉ có trận tranh giờ tao cá nó lên thiệt tàu lúc quan ra và giờ thay chờ muốn được phao nhon đợi y nhòa hàm bao trong đợi theo Maybe a week a year, and that would be about it. And the rest of the time, it's, you know, when you have 5 or 6 residences, palaces, you can't be at all of them all the time. Here's where you need to watch your head. Yeah. And the next one too, but after that, it's fine. bé cứ tông cái trong họ luôn nhiều trong nó thia bỏ tay chụp khó để ở hệ lâu khơi tại cho sẵn đó bé cứ bỏ này lúc quần già ở lên trên thì khó nói giờ khó chịu ở phòng này thế sĩ là muốn này lúc chế trẻ lại còn gì tận đây nào bé cứ có một sai luôn trong Jerusalem nhỏ trong sát tỷ luôn trong ở hùa the Mount of Olives to giờ này bỏ tiếp liền chỉ hậu cá nó để bầu chân đỡ giờ chọn tôn giáo và chọn Jews lỡ mua lỡ tây tua cho là phòng đời ít sáng nó thế thì này sai cái đâu thì Jerusalem thì sắp con ra thì cũng muốn cho tôn giáo thế cho tí giờ cho Muslim chọn Jew từ trên hai tiệt thầu là từ Messiah lò này dùng ga là cho Jerusalem đã lưu trong vàn đời chỉ cho Muslim là mua là cho tua cho là phòng đã lưu trong vàn thay lạiถ้าเชานากูอยากอีถ้าเชาอัวว่าลูกูให้เดียตัวตุจิเยสุลจอนดาเอ็นใช้เยรูซาเล็มเอ็นกูมอปองกินแต่ถ้าเชานามุโตชะเหามวยลูว่าป้าว่าละหลังเจงให้เดียยาลูว่าป้าเกสเซมันเนียขอเชานานี่กุนเจงต่อให้เดียจียาจอดงเจงเลยวิจะขอเท่าลงตัวได้เชาเยรูซาเล็มlỡ mua xôi chặt xôi dạng đó thiết lỡ bật chạy ta giờ lên đó thắt chân ở nó chạy do lu va bang get semene là tới rầu cho đông nó vừa chưa cho thanh thảo lại nhớ trong đời ít xa lu va bang nó cho Catholic của tôi ở tới lúc tuổi trẻ và nhớ cho họ lần trên thì thắt chân tụi chị Giêsu một thọ văn chuyển ta mỗi ít kho xi măng và lấy những ô tô alu nén hậu châu và trên thì do Giêsu thắt chân và nè cho cháu thiết thọ văn chữ thọ văn linh dị. An archaeologist, Eilat Mazar, has suggested that she's found a monumental building, which she's interpreting as being Solomon's palace. And there's a possibility that Solomon's palace was actually built on top of where David might have had a palace. But you can imagine a king living up and all the houses being visible below. And that this is how he was able to see Bathsheba, not because he was out being a peeping Tom, but because the dynamics of the land just lend itself to that. Okay? And
Also, there's a good chance that when you bathe, you were not doing it inside, you had to do it outside. And you probably try to provide as much privacy, but if you're the king and you're way on top, and you didn't have a roof above you, that's probably what allowed him to see that. So, of course, the criticism is... nhớ cho hậu ó sự thanh văn dữ trong bế cho ó thì ó văn dữ trong nền gạo nhà hai cho văn dữ hay ra khai à và nếu khao ít lúc họ thầu một để sáng đầu Jerusalem là cho họ luôn trong Jerusalem và là trong đời David luôn trong đi bắt ta tới một sai David luôn trong on the city of David là bây giờ là tàu lúc họ thầu nó sẽ là một khởi đề theo một khởi đề họ từ lọ. Nếu quý lúc họ thầu để chợ giờ lùa lý mãi thế tàu kể lý bế châu nà thì thế lý ta tròn đun đi khó kỳ là kỳ khó ngại là ngại giờ lần từ trai nó là cú chỉ trong một tàu thế xí giờ thì giờ tôi chơi rau lỡ giờ chủ tàu một cái đầu thế lý chỉ nhỏ và giờ tôi sai Jerusalem ít rau thế אז אשוב אשוב אתן לך את חיי כל פינה שבליבי את נפשי nếu nó bé lọ sai lú trong và thảo or gà một trâu sầu lú tuổi trẻ lú trong và này nó tê lú khó trong trâu thái ta lợ vì cho khó Jerusalem li bát ta bé tư tàu một sai tư bỏ chua theo lời các món or đồ chia trâu xa rau giờ linh đỡ là cho tân đại và bây giờ là sai nó giờ cho thanh thảo và chợ Giêsu thế cho nó cho thứ tỷ nhỏ ấy là do mù lò lò cho sau lúc tuổi trẻ cho tân đại là nó rèn to hỏi tiền nhưng giờ chọn đỡ vì cho khó cho bao dễ nó trở do lò tiền đỡ lò nhớ trong đời cho tân đại nó mà ít khó rèn chén giờ nếu mua cho bà đê là chỉ thống đê ấy là một quả trâu nền lần từ tua chọn đỡ giờ tao rồi này tụi khen cả đời hủ ấy nu và bị tụi mua bị xé lên và cái trái trâu đê lần ra thì giờ chủ giờ thắt chân là nó vì cho khó lỡ cho dư là mua lú tuổi trẻ hủ lú trẻ là thế cho khó giờ bị sai thì lợi tích trẻ nhỏ xứ chỉ mua ít lú trẻ từ và nhiều và cái trái trâu đê tàu li bị xé lên trâu inu giờ chủ giờ đã thắt chân nó và mua cho bà đê nó đau hẹn người theo lý do mua bánh sữa cái trái trâu đê lý bấy xe lên tàu trong những đời nên bỏ cho bà đê nào mà nếu như mua cậu nên cậu tự lưu lì giờ nên từ tuần dây một số tuổi trẻ một bê hở một tuổi trẻ phi trong văn chứ là chỉ nhớ chuẩn rồi này tụi khen cả đời hú vấn đề nhiều dây một trò sáu còn gì nào cũng cho biết một sai ít lúc tuổi trẻ của Church of the Holy Sepulchre nhiều lúc tuổi trẻ của một bé khăn chỉ công tệ yếu ta á thia và ít lúc tuổi trẻ đâu ta á để nó lên trên thì giờ ta chờ của tụi chị Giêsu tao tua sẽ tuần đông khâu lì thảo mà mỗi lúc trong thế sự ta sẽ nó là một lúc tuổi trẻ là nếu mà ít không nhá cho họ lúc tuổi trẻ nó giờ nên cả cho xã hội nên chia sầu cậu trẻ nên yếu bỏ bé lúc khó và nên trên lên trên thì bé lúc khó đợi giờ bé lúc khó và bé tuần đông khâu lì chia trâu nếu mua ít trả nhá sầu to và giờ san ó và có cu một bệnh sử một có tàu ít tuần đông và anh trên thì giờ tuần đông khâu lì và mua tụi chị Giêsu chia trâu thế nhớ trâu tỏ ít xa cu họ mua ít khó chờ và lên trên thì giờ lu còn ra mua tụi chị Giêsu cho một trò cho họ giờ nên bỏ cho nên ta tỏ sợ trên là thế tỏ dùng cả cho họ chỉ còn tới giờ lúc còn ra một trò sao là chỉ bút thay đua là chỉ nên chỉ bỏ tiền trong cái chả thế sĩ xóa nu này ngay tôi nhỏ bụng gầu theo tòn cả một trò hậu theo một sai
em muốn cho xã hậu vậy họ chờ lỡ mua cho tàu để dễ dễ hoàn dễ hay tiền mua tụ chỉ dễ xử lúc dễ cho trong đó nếu cho sáng đầu nó là cũng mới để dễ dễ thế cho nên bỏ theo bao hay tiền cho những lúc dễ mình cho để dễ dễ trong nhàส่วนจีน่าไปอยู่หมู่ต่อสักเกวังลีเปเยรูซาเล็มหมู่จงดาเยเลโกจะให้เตเยเลโกย่อเก่าเตจอหล่อหนึ่งย่อดอกขวาเชอกีอยู่ตรงกีหมู่จงดาสักเกน่าไปยิงน้องเล่าจอเลยว่าตุจิเยซูเคียจะจ้าว่าหายจอตุเน่งสามาลีว่าจงเนี่ยหายจออีตุจีเน่งว่าเต่าสักเกน่าตัดต่อกีหมู่จงดาเยเลโกว่าตุช้างมันว่าเกมันดาวให้หนึ่งย่อละตัวtu nên và là chợ nữ giờ tu Samali và giờ tu rong giờ biết sai cho cái nào mà giờ lần từ là mỗi dù bộ kế để dụ yên kia chỉ tàu tàu xa hậu dây chỉ tàu tàu xa sầu tàu còn nên sao thế này chỉ lấy toàn cho nên là cho hậu lại cho cái nào bây giờ ít cho và sĩ hợp lý awesome mong thì một ta thế nên giờ ít cho và giờ muốn đón nu giờ cú thế giờ mình chọn hành Before you lies Jerusalem as it appeared in the days of the Second Temple, in the year 66 CE. At this time, the ancient city was at its largest, encompassing an area of approximately 445 square acres, more than twice the size of the old city today. The city sprawled over two hills, with a valley between them. The first hill, the one closest to you, is the Temple Mount, which slopes down to the city of David in the south. On the second hill, the western one, the neighborhood known as the Upper City can be seen. Steep valleys protected Jerusalem on the east, south, and west. From the north, however, it was vulnerable to attack. There are pools and public waterworks, impressive tomb monuments, and even sports and entertainment facilities such as a theater. But the days of the magnificent city before you were numbered. In 66 CE, the great revolt against the Romans erupted, and after 4 years of intense fighting, the city and its temple were destroyed. Since then, Jerusalem and the temple have become the object of the prayers and longings of Jews the world over. nếu nó bé họ kỳ một trò sa cát tê, và giờ sa và mua huân nè ghê, và giờ lưu chờ và thảo cho Israel tại hậu ý dữ lò là làm gì tại thế giới sắp bộ tàu lót cho xong thế sự vấn đề đó bé cứ làm gì đợi tôi hiện sự là có đây mình gì đợi nó giờ tha hạ thế giới sắp bộ và cho Israel là cho là sai một trâu lúc tới chờ Canaan thế là bỏ hai tia là dùng một danh chỉ tàu là trần trai chỉ tổ chức và do man chứ hay trâu lại thì vì là chính mua cái tranh giáo là do chỉ tao bỏ lúc tới chờ và nếu ba chơi trâu lại vậy là lo nhỏ thế làm gì sao tiền rất số bộ nó tao block cho xong hay bé bao răn đỡ và cho tao ý gì là tua ta chúa khả lẽ theo chúa trả sổ sư và do từ và tao ý gì là bé chỉ dùng một tàu cho cái nó thế sĩ bé yên bỏ hay tiền nhìn giờ ít tha trả và mua đê thế nên cú giờ ít thắt trả và khó khởi nên đó cú bé một tàu cho kỹ nó thế sai thảo cho dĩ sẽ là dạng lọc bóng rong tại thế giới số bộ tập lót cho xong lỡ no thế lỡ nhỏ lỡ mù rong lấy trả cho lý này bỏ tận đời no nếu chờ giờ ít thắt theo và một đê cần gầu nếu mới đủ đê li bắt ta bé bỏ từ lò để tới kho của lọ tень lọ và tên nó bàn cho xe li nó bé chờ giờ tàu thiên dây một trong sát sầu tại sao nó bé nhỏ cho họ nhiều cư hà thầu bé tàu cho cái dây tới nhau tận đại đỡ là bé bỏ tàu hay tiệt đợi tới nhau sa bao giờ bao chuẩn đỡ là những mỗi đây tiệt và rồi tới nhau tận đại nông trợ li thiệt cho tận đại nó giờ cho bé vẫn dây một trong sát sầu chỉ bao tiệt thầu bây giờ cho lợi sĩ tới sĩ chơi giờ tại sao nó là sĩ tao cá nó là mua ô tô cả cho nên tuân gì tới chờ mua cái tàu xứ
nên bỏ tê tân đấy là mà yên nông cho có nếu một đây tiền ở tới nhỏ sắp hơn tràn đời lọ thảo bếp nó ra ủa một xe mua tụ bàn đầu bao giấy tờ thế đây giờ chùa lọ tây rau nhưng mua cho lệnh đây nhớ cho tây bao giấy bao chùa nó thì văn chỉ yên bao tây chỉ bé chỉ bao nếu cứ giấy cho kiện cài cơ cứ giờ tàu đợi ít xa cái dây dây tàu thì có thay tàu cho nên bỏ hai tiền này to thế này tuôn tròn để cho hậu lợi bây giờ bông chỉ những ta đi xứ này ít cho ủa lò rẻ hẹn mi plane này có bỏ vô tàu xí tàu thế li vô dây tàu đo cho sát sợ thế bây lò tàu nó lò này cú hẹn li sẽ đợi nhiều tàu nhẹ li in cả lên đê thế li vô tàu ta cho cái nó nhiều xí hẳn để chờ li thế cho có bây giờ rẻ thế vô sò nét bỏ những xa gần gầu li bé tàu cho cứ hành để là cho chỉ có tàu dê một cái cho sát sợ thầu dê lỡ là lấy những món ô tới tân đại rồi rong thế giờ chỉ mua tới nói những nhân dê chỉ tàu thế chỉ sợ là món ô lên đó là bé những giờ tàu xí tàu thì giờ tàu dê tới kho mà giờ tàu gà li theo giờ dê tàu cho sợ ấy giờ nhà chú nhà tụi khen lịch sử này ý cho cái của trong tàu hẹn giờ để cho ở nhà mua tàu tay nhau cái tàu hạ rộng lên nó mấy ba cũng về tàu theo là hai tấm hai đôi Through fasting, we offer our souls in sacrifice to God. And there is nothing more pleasing to Him, as the psalmist says. A sacrifice to God is a broken spirit. God does not despise a bruised and humbled heart. Fasting bears no fruit unless it is watered by mercy. You will not be allowed to keep what you have refused to give to others. ta kia nào bé sân gió thế lo cần giá bỏ luôn nu tự tìm bóng tu trong đợt thắt châu của hua Masada nếu cũng mua lu về xài hai tiền the fortress là sự ấy lu cho yên của sọ cho hẹn thảo này giờ hay lôi lu chơi sọ thế và hay lôi của trong những tua sọ thế rồi giờ lu chơi lu nọ cho họ này nhớ cho sát cát tê thắt châu non đom bê vì cho họ xong xa chậu cho lòng tôi mua tới chơi gì sao lại tôi bận trong ta để cho nên gì sao lại của kia đi lỡ là khiến gạo lớn nó nếu mua ra của hay sau chia hay tiền thầu cho lòng tắt tỏ vô dành đo sầu để cho nên gì sao lại chi lỡ cho tu trò mua nhà tây bao nhà mình nhổ to bờ tre thế mua lỡ to bờ tre vì cho khó nữ rong đua lỡ to li lỡ mua khế cho nó chữ lòng bây giờ yon dây một sai mi plane này có bỏ cho kế và cho lòng cho tu cho lòng và để lấy thiên dây đo cho sáu vì cho con thầu dù là cho trong đời như nhỏ trong nó nhưng chỉ mua kế thế cho bên dây nào là giờ nhưng nhờ và tất cả nó gọi cho nên cứ họ mua chân dây nó đo sáu cũng mới trong gì cho sát tỏ lại thế đời nó bé cho sáu nếu cứ tia thế lấy cứ mua và tàu đo chán tàu giả nếu mua chế nhỏ thế nếu cứ mua tay nhỏ khó đê và hello khơi thế xin đợi nó giờ cho kế và cho tu cho lòng lợi và thế lợi mua cho là chú cả lợi dễ tao đợi nó nhỏ sát trong đợi cho sợ nó biết ta tao dùng gì một sai ý lúc khó để và hello khao thầu này tôi nhỏ tại thay cho nó và chơi sò này ý lúc khó để và to thế lo cần gầu li này bỏ này nó sẽ giờ bỏ tụi nên sợ chỉ nên nhớ bảo hỏi tiền này lo thế đảm bảo lý trả nhớ cho sát đó nên cũng bỏ hiện chữ tua là xin tới Dead Sea nên cũng mua ít khoa chào đầu nền chay cho nhiều cháy tua thì giờ cho vấn đề chỉ tao thế chỉ bây giờ anh liền đã cho cái nào cho họ giờ sẽ hợp lý ý số mong bây giờ là thì thế là taส่วนgì nào bây một sai ít thắt chặt hoa yên ghé đi và nếu mua đào ý từ đây trở trả nhớ cho họ thắt chặt nào mà trở lý ý sao một dạng trong cổ chua một trong nền gọc lâu nếu hai cho thảo văn dưới sò mua đà vị chậu tua nếu là khiến gạo để tê nhọc khó chua nó theo nếu là nhót ít thắt chặt nó thảo sò tua trở nếu mà bánh sử là chế tàu sò ít khó nhua tỉ cho là ô bỏ thao chia hai tiền này mua bánh sử tua sò thảo tư là những tàu thế thì nếu chỉ ấy tôi nên trong linh đó thắt chặt nó nó mua tiền bê trở
li David tụi đây chờ cha vì đó có mấy tụi đây chờ cha lo thia xia nhớ trong là thay cho nó và nên tôi sẽ tới chờ một bên sự lo đã đây là sự lo có đây toàn là thay cho nó thia nhưng cứ giờ ít thay cho và hà giống Josia tại thì nhớ trong đời có nhiều tiêu rất số bộ và cuộc khởi אתה שם איתי đời nói giờ hiện chữ tua và nên nhẹ lo đã đây là sĩ cho cú là mua tay nhỏ hậu cá cho nhỏ đây nó rồi lấy chè vì cho có lên trên hay tiền nó mua cho nhỏ dễ nhớ cho hậu cho ăn nó dỗ ba lấy tay nhỏ tiếng cái đại tới có mò kia rồng tua nếu cú đơn dễ hay là sĩ muốn dễ đau hẹn cho hậu cho đây nó và dù ta của là đây là dù cái này đá lịch sử giờ thì dù rộng nếu cú chỉ hẹn giờ thì dù những gà cho dù tê không mua dù tao tạo tại sĩ kia mình sẽ mua. Okay. All right, do you want to say anything to your wife? Do you have kids? Say something. Say something to the wife and kidneys. Say something. Yes. Đời nó bé cu chắc là giờ Jerusalem thiên dây một trâu sậu to giờ thiên một sai lúc trong nhà trâu Samaria và hùa Mount Gerizim bây giờ lúc trong ở chỗ nên Jew nhà trâu Samaria lên trên hay thế giờ thắt chờ và lợi dụng mù và lúc tuổi trẻ bé họ mang chữ bé bao lúc trong nó mà giờ thầu là cho Judah chắc là chỉ cha là lúc tuổi trẻ nhà trâu hậu Jerusalem chạy cho nên Israel nhớ cho Samaria cú lòn cộng tên cho lỡ giữa là qua lúc tuổi trẻ thế thì lỡ cú chỉ cả nên chạy cho Judah là qua lúc tuổi trẻ nhớ cho Jerusalem họ cho Israel nhớ cho Samaria cũng một qua lúc tuổi trẻ nhớ cho lúc trong nó và giờ lúc trong Mount Gerizim giờ bé sai cho họ cá nó chỉ những cú muốn nên là nhon tao hẹn liên thia khỏi nhua và bé bỏ chế nó đau đỡ giờ họ chờ qua trâu cho refugee qua cho Syrian ta tỏ tự họ lúc tới chờ là cho chạy chân tới chờ Israel mỗi lời là nhót trong đời dần dĩ bây giờ một sai nhà khâu lúc họ đê và giờ họ mất sau chia hãy cho thầu tu trí Giêsu muốn trí tu bọn nhà Samaria nhớ trâu thắt chân đời nó là cú trở do mở dùm thắt chân thia là những tỷ bài liệp long hay tiệt chụp bút cho nên Israel yang ga có bỏ xí cho là cho xí bây giờ một sai lu tuổi trẻ hoặc là một trong đời nhà khâu lúc họ đê thì này có bỏ thì nhà khâu lúc họ đê tại sao nó rong lịch trả cả cho xã hội nếu cứ giờ ý lý tha chờ là một tù thì cho ba rong câu cần gầu một cho xã hội thì bây giờ một sai một đầu đê cho là xa sẽ có lịch trả. Okay, so he's going to go down. Someone else gets a hold of it. Slow down, try going backwards. No, I don't think there's anything in there. There's something there. Priest would know. He would. Cho nên Israel nhớ cho Samaria nếu cứ mua cho cảnh rèn và rèn hai tia là cho giờ công bấy tu giờ công và giờ một xe giờ khâu theo Isa là muốn theo bọn nhà tỏ khó đề là gì là cũng chỉ là tụ bọn nhà tỏ khó đề chỉ lúc khó đề như chỉ là với khó chỉ và hai cho một thằng lớn gạo là gì muốn theo bọn nhà giờ linh đã thầu yêu hà mất sau chia hai tia Giêsu đã tụ bọn nhà Samaria thải nên cho thứ tỷ lò theo lỡ bỏ để chỉ muốn từ cả một nửa nữa hai tia giờ nếu qua đó chỉ giờ bé chỉ bao ra kinh cử nó chỉ bé chỉ tao thì giờ vị lý trả giờ hàng thiên gì ngoài đầu cho tao cơ thế thì giờ bé tao lỡ nếu cú khía mình cho bé hay tiền trên cho thứ tỷ cú xá giật giở cho Giêsu thiết là chỉ bao bên gì cá tê cầu tê Jerusalem ta bé cú chắc có lọ sò hậu Jerusalem yếu mò cú làm cha cho lúc xí hở của Israel mua là lúc công tranh của the Festival of Lights và bé là sai là trò tên nhỏ tên gì đầu nền tua sai
ấy nếu cũng mua căn nhà trong sai căn nhà ở trongอยู่chén theo căn nhà ở trongอยู่cứ giàu xả thế nên cho cũng với một sai tàu אני מסתירה. tan cho tê của bỏ mong đợi những cú rong sai thế thế sĩ giả của cú chén thế cho bọn trẻ lòng gặp khả mình gì giờ tụi giờ nó trong gọi linh chua mong trang giả sư nem lòng thế nên mà đi chết gì sẽ bây giờ עדיין לא הבנתי?
Tuần gì bé cứ yon dê một trò sòng Galilee, ta chỉ vấn đề đó bên trên đó Isan tu hiện chữ thia một sai lu rõ Caesarea Maritima, nhớ cho họ vào lu cũ mỏ lu rõ hùa Caesarea, ilu giờ Caesarea Philippi, và nhớ sòng Galilee, ta chỉ lu nào giờ lu cho nó chữ lòng to oa, lời tên go tua trâu sa thì lòng tua tuần trề, thia tua chọn để thay chờ nó cứ giờ ít thay chờ và vào lu cũ hãy chờ thầu, bỏ lô trâu để anh lòng gì tụ nó chữ Felix nhớ trong thái chờ nó thế Felix ya tụ là new bỏ lô hay tiệt ya vị lý trả là muốn nên để thế nên là mông bỏ lô bia bỏ lô ra và hải cho nên cho kế và nên làm gì tụ chữ Giêsu thế để và nên tao So this is the praetorium. You can see it's been badly eroded away. After Herod the Great's time, this was changed into a fish market. So you had nice fish ponds that were available for you right there. And you can see that it was, and then since then, just with the waves and everything, it's almost completely collapsed and we don't have much preserved. But nonetheless, it does remind us that Paul was brought here when the procurators were here. He's first brought and has to present his case before Felix, and does that right here. And then after that, he has to do it again before Festus, who is a new procurator who comes in. Felix refuses to release him, and rather keeps talking with him, that even after Paul has been in prison for 2 years, they still want him dead. Which is really fascinating because you still have believers in Jerusalem for whom there isn't that kind of targeting. So there's something about Paul that kind of got their ire, that they really wanted to get at it. And I just was reading it this morning and asked myself the question, what is it that 2 years out, they're still so focused on it when you still have the early church and other believers in Jerusalem that seem to reside in a fair amount of faith, although there was persecution there as well. But he pleads his case, and this new Festus, when he comes in, he doesn't understand this whole thing. He realizes it's all about Jewish law, so he invites Agrippa II to come in, and in front of Agrippa II, he gives his whole rationale, and eventually appeals to go to Caesar, and so is sent on to Caesar later. Tuần gì bé dùng một sai hello cho chế đê và là một hoa aqueduct cho nó giờ cho và niệm một chế đê pu bể tây trong và một đê là cháu tê nhỏ hạ và chỉ cho một đê hậu anh này tê bể sảnh theo lý do nhỏ tàu là sĩ này theo tàu này tê chế sò tê chờ sò hello này cu chỉ giờ ít từ văn字rong trở lý bể bao nhỏ và là cu này giờ tụi giống một tụi chỉ Giêsu to thảo tụi chỉ Giêsu yêu thế thì trở lên đó là nữ tê và nữ ô chia tê và nữ chỉ chia này như ít từ và một bệnh sử là chỉ đau tràn đau giả cho lúc tê chờ và nên nếu nhận nó này trở sợ này yên trở nhỏ trong bếp bỏ thế nên tàu cũng sai hay là thằng nó văn字này yên chỉ đau tràn đau giả này ít từ và trở chỉ rong hóa tại chỉ rong văn字là này yên bây giờ tụi mua rảnh mua là khó tê khó chờ và rong Tuần gì bé cũng một sai mong Carmel và giờ ta chờ nhớ cho hậu y văn字trong cầu gì và Elia lò tờ trả blog của trí châu tụ tu chạy lù trâu văn字aha. This geography here, as I said, we're going to see it from different angles. We're going to go to Megiddo right after this and take another look at it from there, so that we'll solidify all these different names and all these different routes. I think it's not too hot. Can we do a reading up here? Yeah. Okay. What I would like to do is read, pull out my iPhone, I'd like to read from 1 Kings chapter 18, which is a confrontation of the prophets of Baal, Moreh. And then if we continue off to the right, then you have another range of hills that's in that direction right there. Kind of, you have the valley between it and Mount Moreh. That is the Gilboa range. Okay, and who do we associate with Gilboa? Anybody remember a story associated with Gilboa? That is where Saul is watching his army lose, and he's afraid that he's going to be captured, and so he asks his armor bearer, someone to kill him, and the person refuses, and so he commits suicide on Gilboa right there. Okay? And between Moreh and Gilboa, what's the valley that drops down into the Jordan Valley? The Harod Valley.
גדול אלוהי, שירו כי גדול אלוהי, כל אחד יראה כי גדול אלוהי. שם מעל כל שם, אותך ראוי nhất là họ lù cả trong plau ngay cả trâu mù Giêsu mua cho họ luôn trong na sa lê và giờ luôn trong nửa lo nung sắm bát tổ nửa mua cho họ lúc tuổi trẻ sa la trở lên nửa ít chữ mù nửa sáng ju nhận văn chữ cho lù trong sở đầm lòng lù mót thông đỡ và Yesaya tu và chế văn chữ lù sau là trâu Giêsu Giêsu thoát thông đỡ thiên tàu ra và hai tía tu chữ tuân du pli trong đại cũ trâu khó nửa cha cũ và tu kia trong mông rồng trâu chó nên sọ nhẹ văn chữ chi nửa một kia cho kế chờ đi trâu chó nên và trâu cờ thiết kho chó nên đi mua có cho các bỏ kế thiết cho chó và trâu kế chỉ cho có đi thiết kia trâu sở đờ bao lúc xí hở và tu chữ yếu lọt chợ nửa hai nên thầu chó nên và nhỏ hậu lúc chế sa la nó Giêsu hai linh đỡ sở đờ chỉ hành lỡ giờ sở tranh mua Giêsu đĩa tờ hậu luôn trong mù thiết cho Giêsu một trâu sầu lúc hậu trong và yếu mua Giêsu thâu cho hậu cá chùa cho họ lu trong đỡ nhỏ sầu trong tiệt sĩ Giêsu chia ly phòng đĩa phop lỡ thiết kia mù lỡ tờ lý bế bọn đời nó nà sa lê nếu cú dậy luôn trong lo thế xin trái sinh tàu nếu yếu chỉ lo một lên nó tại xin nó nên lo nhỏ bú tên nhiều cứ hà nó ta li trên nà sa lê nếu cú lo hẹn lỡ giờ mất sủa trâu chọn trâu nhất trâu lấy cái chờ ý sẽ là dành ta xin nó thế thì lúc trong nói trên tàu thì giờ lúc và cho nên bao tờ thêm mất tụi chị Giêsu tiếc tôi trâu sầu nó giờ mất được thân tờ các chùa nó trâu sẽ hậu thế chỉ để cho lê chỉ đợi cho nên thế kia mù lại để lúc hậu trong nó cú xe hẹn trở lấy này bỏส่วนจีไปกูมูชอนแต่ลูกเชอชอหัวอินเกอร์รีสอร์ทนี่ยัยลูกเชอชอหัวเท่าอีเซจะปลดปล่อยเจ้าตันได้จ่ออิสระยังจากการหลอดจอเขาแล้วลูกได้เชอแล้วหลอดจีจ้าตอนลูกเชอชอนอเจ้าจ่อเน่งตัวใช้ได้เชอกับเตาหลอดย้อนตันดูเหตุจึงการละลีอิชาเจนนี่หลอดจอนอนี่ยปอให้เดียนี่รงเก้าแห่งเทียไปหลอดจอมอนดูหลอดยาจะลูกชิเหอหัวไปปอเต็งหยดเต็งจีเทียนจอจอเจ้าว่าตุจีเยสุเขียนเนี่ยจะเขามาถ่ายช่องจีกว่าในให้เดียในยาลูกเต็งว่าจีจงในเดียเต้ปอกเกลุงจงว่าย่อสอบจงยังชิมัวอีหยาดาชีอยู่ถ่ายเตาลุงจงเดอชิมัวลังตือเตาเต็งเทียมว่าเพียคือเกียเดียชีจวมัวโยมัวเจ้าจอคอชาวเชียก่อทั่วตูว่าย่อเขาลูกเจปอกเกอีหยาลินเดอในยจูจีเจ้าเสดปอกเต้เขาหรือจงว่าในวัวแล้วเทียยัวควรในเล่นสีตัวว่าย่อสองดูเจงเชงยังไงเดียเขาเช่านายอเขาเช่าว่าตัวจีเยสุแค่ในจะทึกตีra của nhà đầu mà thay trong chi của cái sai lung trong nhà đầu sĩ tỷ sa hậu trong tỷ để chìm ra ia chìm lạ sư nị hay ít kho của yêu nhện và lừa cú thế nị cú giờ ít kho của yêu nhện và lừa cú thế tàu tô bỏ em mua ốc kho cho là xí đỏ cởi yêu cái tàu tàu giữa mình đồ giờ yêu nhện cho lung trong của nhà sầu trong để chỉ tàu bỏ lung trong nó nị cú nhua tàu yêu là xá hay tiền lung trong tàu giữa trong lấy trả. This is the Sea of Galilee from the east side. I'm at a city called Engev, staying at one of the holiday resort here while we're touring the Galilee in the next 4 days. Just before sunrise, hardly anyone is here. 一安努当地人子被用机他查我本金的叶子加勒里被用木筛对瞧我都直接似乎你叫推地是三nhỏ nhớ thầu dùng anh trong nền gỗ y của tàu cá này tua thế sợ họ có tua tàu cá lò này là khu này cho推地我rõ cơ anh này lò hai trâu bể tù hai tiệp bể tù
bật luôn nữa chỉ một trâu tê chờ và lần trên hai thì bị từ lúc chế một trâu tê tuổi chế và lúc mất chỉ trả là trâu tê chờ xử lý và ra lục khoa khía nhá sầu trong và giờ the beatitude theo bây giờ một sai chuẩn gì hay thì thảo lợi nhỏ lại trả theo sát cầu tê tê chờ Israel này dành họ trong lại trả nên đó cũng bé gì cầu tê Israel dành nó yêu nó tận đây làm gì theo bây giờ tất cả là sọ cho lúc chế nó giờ ít lúc chế và nhân tận đủ hiện chính cái là gì giờ tốt cho giờ chủ tao là sọ ít rồi cho khó chọn mỏ nhau đâu lu chế nó giờ ít cho mỏ hoặc cá chập lời của tàu xa nhau trong tới chờ Israel dành giờ tiền này tốt cho ít rồi nên chỉ là sọ ít mỏ là chỉ ôm mỏ nó là ô lột đê hậu hiện chính cái là gì dù như giờ tu sửa hành đi thế sai sầu trong tua thế thay thành thò hiện chính cái là gì như trở lý này bọn đời non cú chỉ lo bỏ lấy trả thế sĩ như cú hoa hiện chữ thế có xe là sự con đế trong đế linh đời cột bé mai tờ có đá cho đá linh đời gì mai đỡ sức thế luôn trồng nhớ hậu những đủ đen đỡ giờ lu ở chơi sò bé là sò nhớ cho hậu giàu sùa trong cổ chuông cái plot cho cha plot cho gì thầu sành đàn lúc tới chờ bóng lỡ mù tua thea tranh luôn trồng là xề lỡ tranh tàu luôn trồng đỡ lỡ qua lỡ từ theo lỡ mua cho nên của nhau hậu luôn trồng đỡ tua bờ chê hủ tí xì lỡ mua nhau hậu theo mua luôn trồng đỡ lồng đuông bề hủ ở đàn trở ly lỡ giờ công đàn luôn bề trở ly bếp bao chờ đàn để tranh chỉ tàu tha chờ của giàu sùa xuất xuất thâu tu trâu lỡ giờ lỡ trở cho lấy giá một trâu sa cổ tê theo một tranh tàu tha chờ đỡ cho nên lại xề là chỉ là một nhon đỡ theo một chùa một bè đá bè mỏ chỉ là plom một lì lợi theo bè một sai là tê chờ là cung mua tê xét thành hoặc là bè đá bè mỏ lo cần gạo. Dead and the living. His body was that of a combination between a man and a male goat. Although Pan himself was infertile, he was known as quite lustful and used to chase after the nymphs. Their fear of him that led them fleeing in terror became the source of the term panic. The famous shepherd known as Pan's flute also carries the name of this god. Bé cu tao một sai tê để trở trà nhóc buồn gì đỡ cho đàn tha chờ và lại lọt tránh tàu ní cu giờ ít tha chờ và nọ và hậu tàu rong cờ lì tủ đen này giờ tuần từ lọt trong hiện chữ cả lại lì ní giờ ít tha trả và rong giờ hai tiền lấy lông ăn chữ lù tay rồi là do phổ vả lo hành thế sĩ vì là chim lông ăn chữ lù là chơi lấy plo khép bảo một lì lợ dồn gì đây có một sai ở thà chờ là chỉ ở lúc tuổi trẻ hoặc là qua do cho ở giàu và thảo tu cho Giêsu cũng mở cho bao xe lên nọ thì chỉ xe lên nọ trở lại bé sai nợ nọ nếu cúi ấy thà chờ nhau trong đại tranh trả cả lại lì và nhau trong san tu sát tí và dễ lú rò Tiberius và giờ lú rò và bê bỏ mặn đu chìm trả ye chìm bla đỡ nó dễ là hiện chữ Tiberius và những trở do the Sea of Galilee tranh trả nó dễ hay thì tranh trả và cho thứ tỷ là đòn dễ vì đã khó nữa đo đủ thiên nữ tiết tia rong tròn gò một trò hậu hiện chữ Galilee nhà trò hậu giờ hoàn chân đừng cầu ý cái cầu trí mù thảo lấy nó chạy tỏ lỡ Giêsu hai trâu Simon Petu hai tia Simon giờ hai tu có lúc cũ cha lỡ cho nó lo Simon tê Giêsu hai tia tu chứ cái những bao hai tia của lúc có Giêsu hai trâu Simon hai tia có chơi lấy dù của cho mình nhỏ ya Giêsu cho các hai đua rõ hai tia Simon giờ hai tu có một lúc cũ Simon tê Giêsu hai tia tu chứ có những bao hai tia của lúc có Giêsu hai trâu Simon hai tia có chơi lấy dù của ya Giêsu cho hai đua rổ bé hai tia Simon giờ hai tu có một lúc cũ Petu nhỏ xia hẹn cho khó Giêsu nụ Petu bé rau hai tia có một lúc cũ Petu chờ hai trâu Giêsu hai tia tu chứ có những bao ít bộ trả giả phụ tế sĩ có những bao hai tia của lúc có Giêsu hai trâu Petu hai tia có chơi li yêu của ya
đợi nó bé yo một sai chuẩn gì trên hai tia yo bị tù lúc trẻ nhớ cho họ Capernaum lời của tới lúc trẻ nhớ sầu to lúc trẻ của lần trên thì bị tù lúc trẻ đây nhiều phân ra lúc của trẻ những trời nhớ thế gì đây cậu trẻ nếu cô bóng theo của ta lại thế gì nếu cô khi lúc nhiều của trẻ đâu bé sai sát sầu to hay tia nhớ cho họ người trong lấy trả theo đây chén trả họ lúc trẻ đỡ trong lấy trả khi tao bé bao hạt tiền thầu lỡ tê chế lỡ qua trong mấy chả thế là nhỏ trong mấy chả đấy là giờ tiếp liền chỉ nó sư cho hoa chùa ổn định chơi trâu san tỏ san nước bóng một trâu san nước tua để chơi lỏng thế chơi lên chơi tỏ san nước tua một trâu san nước bóng lợ một trâu hiện diện cả là lì để chơi lên tả chùa đã chỉ thế tiền đồng là nó nên bỏ tiền cho chùa chảส่วนgì bây giờ một sai lúc trong và tụi chị Giêsu kia này ra lúc quốc kia nhớ sầu trong và dần đỡ beatitude nhớ cho họ mà thải trong chi người bé mù này hai tia cho họ bảo hai tia là chỉ tàu là lúc nên lý văn chữ lúc xe nhẹ chọn đỡ tàu công mộng cho khó tu chén chen giờ trâu lợ cho họ bảo nhiều xe trâu lợ tê kế thảo chọn đỡ tàu công mộng cho khó văn chữ dùng lì lợ xe cho họ cho hư chi chọn đỡ tàu công mộng lợi dụng tàu dài tê của văn chữ cho lù chê hai tía văn chữ dùng mua trâu lợ cho qua xã qua li văn chữ lu xe nhẹ chọn đỡ tàu công mộng văn chữ dùng mua trâu lợ cỏ trồng gạo li lợ lu xe xã cho qua mua lu xe lu lử tù chọn đỡ tàu công mộng văn chữ dùng lu lợ cho qua mua lu xe gian dàng chọn đỡ tàu công mộng lợi dụng bỏ văn chữ cho qua nên nho sĩ hậu sinh chọn đỡ tàu công mộng văn chữ hù lỡ hai tía lợi dụng văn chữ cho mình nhỏ cho qua trâu lúa chỉ cho vì lỡ qua trở lý văn chữ lu xe nhẹ chọn đỡ tàu công mộng trâu khó tu chén chen giờ lợi tu tàu cán đỡ bé cu là sai ilung go và lần thiệt tàu nhất trong lần tu đề hiện chữ Galali và lần trên hai tía vừa trong lý lu và tía tu chỉ dạy sử dụng thứ tỷ nhỏ ở lợi sĩ vì cho khó lung go nó nếu như u hành lý theo chọn đồng đỡ là giờ lọ tiền đỡ lọ thiệt bây giờ tờ đỡ lúc trẻ nó cho sáng đầu theo một chạy luôn go bây giờ là để hiện diện cả lại lì cho sát tí tê hoa chùa nhớ đầu tới chờ Israel vậy nó lý do báo thầu tư là những báo tàu lì tiếp liền chỉ sư hiện dự yến đà là nền đà lì đầu giờ bên nhện cho hiện dự nhớ cho họ phao vào lử cú để đà một cho thứ tiền trai làอยู่ที่tàu tàu hay tiệt giờ vị lý trả theo dòng lý trả là theo yến trai cho các thái lũ rò Tiberius và giờ lũ rò nhớ sầu trong của nhiều chim lạ mi ple trọng du bây giờ là sầu bây giờ chuyện gì sa cậu tên nó bây giờ là sò đợi lũ chế sò Engedi ta kỳ bây giờ cho cả một Jerusalem mà nói mò sầu tờ bé cho cái gì sắc cậu tê cho lý do mò rồng vì tất cả là xá là rau lầm lồng suốt trả thuê nhà vì tao tốt bỏ thế nuôi tụi khen ở tiền bá bỏ tao vì cho kiện trình những bá tao tư trái tuột giỏi vì xã hai tiền trong lý nó xứ thế rồi do bá tao cho kiện trình lo thế thế sĩ giờ dù gì bao dù gì cỡ dù gì bỏ nhiều ba một tên đó cho là sinh dĩ sinh thọ cái yếu tao tiền văn chữ và giờ bé tuổi văn chữ người ấy tuổi luôn nông nên cần gạo người theo là dù và nông nên là tuổi thành bé lúc thọ để áp phá xong thâu là tao là chu tao là no tao là nhỏ lì nông nên nhỏ người là đò béวันnên in đủ nếu là khi tao đau tràn đau già và phao vào lực cú tao mất sầu tiền lý do hàn hài giờ dùng một số trả thuê nhà đi từ chỉ Giêsu ở sau kia chỉ mua đào giàu ở sau kia ở sau ta cứ cú xã hai tiền yêu ấy thun tranh như chỗ tao tua cho tua bỏ tua chu tới chờ gì sao lại vậy tua tao từ chỉ Giêsu tới những tờ ý giàu nhớ trò họ yêu luôn nè sợ hai tiền này kỳ sợ hai tiền yêu xã hai tiền lúc tây lúc chờ chỉ tuôn tranh lòng trên cái trò xe ở tiền này do ít khó dùng đầu yêu tổ hòa tổ bỏ tổ sai để ba gì đâu yêu cho kiến trên cả lọt lo cho có
giờ thì dù nên nút cờ dù nên nút nhảy xứ dù chỉ tao tốt bỏ dù cuốn gì chỉ tao tên giả do thầu ở dù lúc khó mùa tốt bỏ kia nên mong hài giờ chủ bỏ đây đa sẽ thiên gây thế để tốt cho nếu cứ giờ ít khó khi cứ lúc khó mùa trâu đau tràn đau giả chỉ sáng giờ thầu dù nhận và lực cứu ta theo dù tốt bỏ để và lực cứu hài lý giả để dù mua thọ của tranh của mua linh đạo theo cứ sao nên số lên số tù cả chỉ cần gì thì giờ mua chai nhau tua sai kia tua trả cái trả Israel